khoai tây để làm phân bón hữu cơ cho cây. 20g 1 lít nước. Tưới đều lên toàn bộ cây lan từ thân, lá, rễ sinh trưởng và phát triển mạnh mẽ, sẽ góp phần thúc đẩy cho những cây lan hồ điệp của chúng ta hậu rễ phát triển cực kỳ tốt. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Hôm nay mình chia sẻ cách chăm sóc lan bằng một loại phân bón hữu cơ mới, giúp cho những cây lan khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà sẽ có được những chiếc lá xanh tươi tốt, và những chiếc lá non mới ra thì rất là bóng và khỏe mạnh. Và đặc biệt sẽ góp phần giúp cho cây lan hạn chế được những nấm bệnh trên lá, giúp cho bộ rễ của cây lan phát triển rất là mạnh mẽ. Đó chính là sử dụng khoai tây để làm phân bón hữu cơ cho cây. Và trong khoai tây có chứa rất nhiều canxi và kali cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của những cây lan hồ điệp. Và đặc biệt là sẽ kích thích giúp cho bộ rễ phát triển cực kỳ tốt. Cách làm thì vô cùng đơn giản và dễ. Các bạn xem thấy hay nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình. Sau khi đã được rửa sạch, các bạn sẽ để nguyên vỏ và chúng ta sẽ tiến hành cắt ra. Và liều lượng để dùng là 20g cho 1 lít nước. Và mình sẽ cho khoai tây vào đây. Sau đó các bạn sẽ cho 1 lít nước sạch vào. Và chúng ta sẽ tiến hành xay nhuyễn ra. Các bạn sử dụng những tấm vải để chúng ta tiến hành lọc lấy phần nước trong. Và các bạn sẽ dùng nước trong này, chúng ta sẽ cho vào bình phun và để tưới cho những cây lan hồ điệp rất là tốt. Và cách làm đơn giản như thế này sẽ giúp cho bộ rễ những cây lan đang chậm phát triển và kém phục hồi sẽ nhanh phục hồi và mau phát triển hơn rất là nhiều. Sau đó các bạn sẽ tưới đều lên toàn bộ cây lan từ thân, lá, rễ. Và những khoáng chất và những dinh dưỡng có trong nước khoai tây sẽ góp phần giúp cho cây lan của chúng ta sinh trưởng và phát triển rất là mạnh mẽ. Và nó sẽ làm cho những tế bào trong lá lan phân chia rất là nhanh và có những chất chống oxy hóa. Do đó những lá lan khi chúng ta chăm sóc bằng nước khoai tây sẽ góp phần giúp cho cây luôn xanh tươi và chậm lão hóa hơn. Và đặc biệt là khi chúng ta dùng khoai tây để chăm sóc những cây lan hồ điệp thì những cái đầu hút của rễ ra rất là khỏe mạnh. Và nó sẽ góp phần tăng đề kháng, giúp cho cây lan của các bạn sinh trưởng và phát triển mạnh mẽ. Và nó sẽ làm tăng sự trao đổi chất, sẽ giúp cho những cây lan khi chúng ta trồng sẽ hấp thụ được rất là nhiều phân bón. Và điều đó nó sẽ góp phần giúp cho những cây lan khi các bạn trồng và chăm sóc tại nhà, chúng ta bón bằng những loại phân hóa học hoặc là những thuốc bảo vệ thực vật thì cái sự tồn động còn lại trên lá. Và khi các bạn dùng nước khoai tây để tưới thì nó sẽ làm cho cây điều hòa sinh trưởng rất là tốt. Và nó sẽ kích thích cho những chồi non trên cây lan sẽ mau phát triển hơn. Chăm sóc bằng nước khoai tây để làm phân hữu cơ cho những cây lan hồ điệp thì những chiếc lá non đặc biệt khi phát triển thì rất là bóng và rất là khỏe mạnh. Và nó sẽ làm tăng đề kháng, làm cho lá lan luôn xanh tươi. Và điều đó cũng sẽ góp phần giúp cho những cây lan bị côn trùng cắn phá hoặc là bị nấm bệnh sẽ hạn chế và giảm đi rất là nhiều. Và nó sẽ thúc đẩy quá trình sinh trưởng rất là mạnh mẽ, sẽ góp phần giúp cho bộ rễ của cây lan đang trong giai đoạn yếu và chậm phát triển sẽ có bộ rễ phát triển cực kỳ tốt. Và các khoáng chất có trong khoai tây đều là những chất tự nhiên, do đó các bạn yên tâm dùng cho cây. Vì những loại chất hữu cơ đó cây trồng rất là dễ hấp thụ và nó sẽ điều hòa sinh trưởng rất là tốt ở những cây lan hồ điệp. Và điều đó rất là có ích cho những cây lan các bạn vừa mới sang chậu mới, và giúp cho cây sẽ thích nghi với môi trường mới nhiều hơn. Và nó sẽ góp phần giúp cho những chiếc lá non vừa mới ra
sẽ nhanh phát triển hơn rất là nhiều. Và đối với những cây lan hồ điệp khi vừa mới sang chậu, các bạn dùng nước khoai tây để tưới thì những chiếc rễ mới ở đây mọc lên rất là khỏe. Và do có chứa hormone kích thích sinh trưởng một cách tự nhiên, do đó những rễ mới ở đây phát triển rất là tốt. Và điều đó cũng sẽ góp phần giúp cho cây lan của chúng ta sẽ có được nhiều rễ hơn và cây sinh trưởng và phát triển mạnh mẽ hơn rất là nhiều. Mỗi một tuần các bạn nên dùng nước khoai tây để chúng ta tưới cho những cây lan hồ điệp một lần. Và để duy trì sự sinh trưởng và phát triển tốt hơn thì trong một tháng các bạn có thể thực hiện từ 2 cho tới 3 lần tưới, sẽ giúp cho những cây lan hồ điệp của chúng ta luôn có bộ rễ khỏe mạnh. Và đặc biệt thành phần kali và canxi có trong khoai tây sẽ góp phần thúc đẩy cho những cây lan hồ điệp của chúng ta sinh trưởng phát triển rất là mạnh mẽ và bộ rễ phát triển cực kỳ tốt. Và công dụng tuyệt vời từ nước khoai tây sẽ giúp cho các bạn dễ chăm sóc hơn những cây lan hồ điệp tại nhà rất là nhiều. Và đối với những cây lan hồ điệp thì trong những lần tưới nước khoai tây, các bạn vẫn chăm sóc và tưới nước bình thường. Khi chúng ta thực hiện mỗi tuần một lần thì sẽ góp phần cho những rễ của cây lan hồ điệp rất là nhanh phát triển, nhất là những cái đầu hút rất là to khỏe. Và điều đó sẽ góp phần giúp cho thân của cây lan rất là mập mạp. Và những chiếc lá non mới ra thì rất là khỏe mạnh và xanh tươi tốt. Và khi tưới thì các bạn sẽ tưới trực tiếp vào phần gốc, sẽ giúp cho những rễ ở trên phần gốc này hấp thụ phân bón tốt hơn. Và chúng ta sẽ tưới từ dưới mặt lá tưới lên. Và các bạn ưu tiên tưới nước khoai tây vào những lúc trời mát, là trước 9 giờ sáng hoặc là trước 4 giờ chiều. Thì thời điểm lúc mát mẻ như vậy thì những lỗ khí khổng ở dưới lá lan hồ điệp sẽ mở ra và sẽ tiếp nhận được lượng carbon dioxide và những loại phân bón mà các bạn dùng để bón cho cây rất là hiệu quả. Mặc dù lan hồ điệp hấp thụ những loại phân bón trên lá thấp hơn những loại cây trồng khác, nhưng mà vẫn có sự hấp thụ. Và sự hấp thụ sẽ kém hơn so với các bạn sẽ tưới trực tiếp vào phần gốc. Chúng ta không nên tưới vào ban đêm vì nhiệt độ xuống thấp và sẽ làm cho những lá lan này rất là dễ bị đọng nước và thối nhũng. Và do được bổ sung lượng canxi và kali rất là tốt, và hai thành phần đó sẽ giúp cho những lá lan của chúng ta cứng cáp hơn rất là nhiều. Và đối với những cây lan hồ điệp đang có hoa thì các bạn không nên tưới vào bông hoa vì cánh hoa rất là mỏng. Chúng ta tưới sẽ làm hư bông hoa. Và các bạn sẽ tưới vào phần gốc toàn bộ cây lan, sẽ giúp cho những chiếc lá non ở đây rất là nhanh ra. Và trong nước khoai tây có chứa một chất kích thích hormone sinh trưởng rất là mạnh mẽ, loại các bạn thường hay thấy trong những loại phân mà dùng để kích thích sinh trưởng cho cây. Và khi chúng ta dùng nước khoai tây để tưới cho những cây lan hồ điệp thì những chiếc rễ đã mọc ra và phát triển rất là tốt. Và đây là một trong những chất rất là tự nhiên sẽ giúp cho cây hấp thụ dinh dưỡng từ những loại phân bón khác mà các bạn bón cho cây sẽ được hấp thụ tốt hơn. Và nó sẽ giúp cho cây mau lấy lại cân bằng và điều hòa sinh trưởng rất là tuyệt vời trên những cây lan hồ điệp. Không riêng gì lan hồ điệp, các bạn có thể áp dụng cho tất cả các loại lan khác đều rất là tốt. Có chứa hormone kích thích sinh trưởng rất là mạnh mẽ. Do đó khi các bạn chăm sóc những cây lan bị chậm và phục hồi những loại phân bón thấp, chúng ta nên dùng nước khoai tây để hỗ trợ bổ sung thêm. Sẽ giúp cho bộ rễ phát triển rất là mạnh mẽ. Và đối với khoai tây khi các bạn tưới thì những đầu hút sẽ rất là mập mạp và những chiếc rễ ở đây sẽ rất là nhiều. Và nó sẽ làm tăng cái đề kháng lên cây lan, giúp cho cây lan ngăn ngừa được nấm bệnh rất là hiệu quả. Vậy là chỉ bằng những cách làm vô cùng đơn giản từ nước khoai tây sẽ giúp cho các bạn có được những cây lan hồ điệp với chiếc lá khỏe mạnh, thân thì rất là mập mạp và những chiếc rễ ra thì rất là xanh tươi tốt và khỏe mạnh. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ
Và các bạn nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn luôn thành công.